下黄泉，定要杀一个。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những tập gần đây của bộ phim Tiên nghịch, như các bạn đã biết, sau khi Vương Lâm phản bội đám người Thác Sâm cùng Đóa Mục, anh ấy đã một mình đi tới nơi truyền thừa ký ức cổ thần. Tại đây, Vương Lâm rất nhanh đã được cổ thần truyền lại toàn bộ ký ức, cùng với đó là trọng tổ lại thân thể. Tuy vậy, truyền thừa ký ức này vẫn không hoàn toàn đầy đủ, Vương Lâm vẫn còn một mảnh tinh thể nữa, vẫn còn sót lại và chưa hấp thu nó. Thế nhưng, như thế với Vương Lâm vẫn là quá đủ rồi, hấp thu 99% ký ức, Vương Lâm chẳng những có thể lột xác trở về hình dáng ban đầu, anh ấy còn có thể rời khỏi cổ thần chi địa và chạy trốn khỏi sự truy đuổi của Thác Sâm. Thế nhưng, ở bên trong cổ thần chi địa, Thác Sâm mặc dù đã thoát ra được khỏi phong ấn, tuy nhiên, việc Vương Lâm đã đoạt được truyền thừa ký ức vẫn làm hắn ta vô cùng tức giận. Hắn thề, cho dù là lên trời xanh hay xuống suối vàng, hắn cũng nhất định phải bắt được Vương Lâm. Nếu như bắt được, nhất định bản thân hắn sẽ phanh thây, băm vằm Vương Lâm thành hàng ngàn mảnh mới hả giận. Có thể nói, Thác Sâm đã hận Vương Lâm tới thấu xương, và liệu rằng sau này gặp lại Vương Lâm, Thác Sâm sẽ phản ứng thế nào nhỉ? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem sau hàng ngàn năm, Vương Lâm lại gặp Thác Sâm ở hoàn cảnh nào và phản ứng của tên đồ tể kia sẽ ra sao các bạn nhé! Đầu tiên, sau hàng ngàn năm ở bên trong cổ thần chi địa, cật lực tìm kiếm, Thác Sâm cuối cùng cũng tìm được mảnh tinh thể ký ức truyền thừa mà Vương Lâm vẫn chưa hấp thu hết. Hơn nữa, nhờ có hoán hồn thuật, hắn ta rốt cuộc cũng có thể thoát ra được khỏi cổ thần chi địa. Và tất nhiên, kẻ đầu tiên mà hắn tìm kiếm chính là Vương Lâm. Vừa ra bên ngoài, hắn gầm lên cất tiếng thề với trời đất nói: Vương Lâm, ngày Thác Sâm ta thoát khốn, sẽ nuốt truyền thừa của ngươi, ta sẽ là cổ thần, bát tinh cổ thần. Đến lúc đó, cả tinh cầu này không còn ai có thể là đối thủ của ta nữa. Nói xong, hắn ta cười một tiếng mãn nguyện rồi rời đi tìm Vương Lâm. Thế nhưng chớ trêu thay, Thác Sâm chẳng những không tìm được Vương Lâm mà còn bị tu sĩ đã đạt tới bước thứ 3 của giới ngoại truy sát. Có thể nói, số mệnh của hắn đúng là đến đùi, còn Vương Lâm sau hàng ngàn năm trôi qua, tu vi của anh ấy đã không còn là tên kết đan tiểu bối nữa. So với ngày ở cổ thần chi địa, trải qua rất nhiều biến cố cùng những trận chiến sinh tử, tu vi của Vương Lâm đã tăng tiến rất nhiều. Thế nhưng, đến khi gặp lại, Vương Lâm vẫn yếu hơn so với Thác Sâm rất nhiều. Vừa gặp lại, chỉ trong tích tắc, hai người đã nhận ra nhau. Thấy tên kia xuất hiện, Vương Lâm đã liền chạy trốn, còn Thác Sâm, hắn ta phẫn nộ đến cùng cực, ngay lập tức truy đuổi Vương Lâm. Trên đường, thấy ai ngăn cản, hắn đều lấy mạng, cầm diệt hồn mâu trong tay, Thác Sâm cứ thế lao lên. Thoáng chốc, diệt hồn mâu đã nhuộm đỏ máu tươi. Thế nhưng, trong lần truy đuổi ấy, mặc dù Thác Sâm bạo nộ đến cùng cực, hắn ta lại vẫn để Vương Lâm chạy thoát. Trước khi phá tan nguyên thần của Vương Lâm, Thác Sâm chỉ dặn dò một câu nói: tinh điểm thứ nhất của cổ thần, ta để lại cho ngươi. Tới đây, bản thể Vương Lâm ở rất xa cũng cảm thấy sợ hãi, anh ấy cảm nhận được đối mặt với Thác Sâm, cho dù là bổn tôn vừa qua tam tổn thất kiếp, cho dù có tam xoa kích trong tay cũng không phải là địch thủ. Trên mặt Vương Lâm hiện lên vẻ đau khổ, hắn không biết Thác Sâm kia có thoát ra được hay không, nhưng rõ ràng là liên minh tinh vực này hắn không thể ở lại, vĩnh viễn cũng không thể quay về, trừ phi có được sức mạnh có thể đối phó với Thác Sâm. Trong sự đau khổ, thân ảnh lại một lần nữa biến mất, thi triển xúc địa thanh thốn hiện ra trên một tinh cầu bỏ đi mà hắn đã để lại làm đường lui cho mình. Ở nơi đó, trước khi hắn đến Tứ Thanh Tông gặp Thanh Long Thánh Hoàng, đã từng bố trí một trận pháp. Tiếp theo, thời gian dài trôi qua, Thác Sâm cùng Vương Lâm lại cùng nhau chạm mặt vài lần nữa. Trong những lần chạm mặt này, hai người đã cùng nhau chiến đấu rất quyết liệt. Thế nhưng vẫn như cũ, Thác Sâm cũng không thể bắt được Vương Lâm. Có thể nói, Thác Sâm mỗi lần gặp Vương Lâm, hắn ta lại trở nên cuồng bạo. Đáng tiếc, cho dù làm cách nào, Vương Lâm vẫn có thể tìm đường trốn thoát. Cứ thế, hai người đeo đẳng lấy nhau, người đuổi kẻ trốn, chẳng ai chịu ai. Và rốt cuộc cho đến một ngày, Vương Lâm tiếp nhận truyền thừa đạo cổ, Thác Sâm hắn ta đã ra sức ngăn cản, bởi vì hắn biết nếu Vương Lâm có thể thành công truyền thừa, nhất định sẽ vượt qua bản thân mình và chính mình không thể bắt được tên tiểu bối kia nữa. Thế nhưng đáng tiếc, Thác Sâm vẫn chẳng thể ngăn cản Vương Lâm. Cứ thế nhiều lần gặp lại, dù cho Thác Sâm có cuồng bạo thế nào, Vương Lâm vẫn có thể thoát khỏi hắn. Có thể nói, cho dù là ở cổ thần chi địa hay hàng ngàn năm sau, Thác Sâm vẫn phải chấp nhận ăn trái đắng của Vương Lâm. Thế nhưng, cho dù là như vậy, lần đầu tiên bị Vương Lâm lừa ở cổ thần chi địa vẫn là nỗi đau lớn nhất của Thác Sâm, đúng không các bạn? Đáng tiếc, hàng ngàn năm sau gặp lại, mang theo sự phẫn nộ đến cùng cực, Thác Sâm vẫn không thể làm gì được Vương Lâm. Thật là một sự bi hài đúng không nào các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.